Welcome to the first tape about Mystery Broadcast, a program that will help you learn how to survive in the back room. Today, let's talk about almond water, one of the most important things you need in the back rooms, because it quenches your thirst quickly and can fight off some hostile entity, is a potential item to trade with the Wanderer. So you always need to reserve and consume almond water, in special cases in the back rooms. Almond water, save your life. Entity 79, Entity number 79, Habitat Various. Trở thành một thực thể hay một kẻ lang thang dường như là số phận không thể tránh khỏi của những người uống almond water. Giống như Greatest Cycle, có một số cách để làm chậm quá trình biến đổi, chẳng hạn như chế độ ăn uống đa dạng. Về mặt lý thuyết, cách duy nhất để tránh hoàn toàn việc biến thành kẻ lang thang là tránh xa nước hạt nhân. Nhưng do đặc tính của nó, việc uống nó dù chỉ một lần là điều gần như không thể. Được sinh ra từ con người, có rất ít đặc điểm ngoại hình phân biệt Wanderer với người thông thường. Tuy nhiên, nếu bạn nhìn thấy một người có đôi mắt phản chiếu ánh sáng trong bóng tối thì rất có thể họ là Wanderer. Wanderer là một loài trung lập. Chúng sẽ không tấn công trừ khi bị dồn vào đường cùng. Thích chạy trốn bằng cách bỏ chạy hoặc no clip. Mặc dù là một loài sống theo bầy đàn, Wanderer lại sống đơn độc, không thích tụ tập thành nhóm quá 2 hoặc 3 người. Hơn nữa, xã hội của chúng hoàn toàn mang tính giao dịch và không có khái niệm về lòng vị tha, đòi hỏi phải trao đổi trước khi thực hiện bất kỳ dịch vụ nào, chẳng hạn như trả lời câu hỏi, hướng dẫn con người vượt qua một level, hoặc thậm chí là cứu ai đó khi gặp nguy hiểm. Trừ khi được đề nghị trao đổi, Wanderer sẽ đừng nhìn ai đó chết. Giao dịch với Wanderer có thể khá phức tạp, nhưng chúng sẽ chấp nhận bất kỳ vật phẩm nào chúng cho là hữu ích hoặc chúng quan tâm, cũng như trả lại bất kỳ món nợ cuộc đời nào mà chúng đã mắc phải. Dưới đây là những nghề phổ biến nhất mà Wanderer thực hiện. Một chai nước hạt nhân đổi lại là một biến thể khác của chai nước hạt nhân, vẫn là một chai nước hạt nhân đổi lại là sẽ đóng vai trò hướng dẫn tới level này sang level khác trong vòng 24 giờ. Thông tin về level mới, thông tin về các phím tắt giữa các level. Giày mới đổi lại là phỏng vấn 30 phút. Được cứu khỏi nguy hiểm thì Wanderer sẽ đi cùng vị cứu tinh của họ cho đến khi họ trả ơn hành động đó. Điều thú vị cần lưu ý là Wanderer không hoàn toàn mất đi bản sắc khi còn là con người. Họ khao khát những món đồ thú vị, không phục vụ mục đích gì ngoài giá trị tình cảm, chẳng hạn như những món đồ trang sức kỳ lạ hoặc những bức ảnh từ thời họ còn là người. Những món đồ này có thể được dùng để trao đổi, nhưng giá trị của chúng sẽ thay đổi tùy theo Wanderer. Một món đồ trang sức có giá trị với người này có thể vô giá trị với người khác. Vì lý do này, việc chuẩn bị sẵn một chai nước hạt nhân để trao đổi là một thói quen tốt. Mặc dù hầu hết Wanderer sẽ không tấn công, nhưng điều này lại không đúng với trẻ em đã bị biến thành Wanderer. Hành vi của chúng khó đoán hơn, có lẽ là do thiếu sự phát triển cảm xúc trước khi biến đổi. Chính vì vậy, Wanderer trẻ em thường có hành vi cực đoan hơn, cũng như những trao đổi vô nghĩa. Chúng sẽ có hành vi đe dọa hơn vì điều gì đó khiến chúng thích thú. Nếu bạn thấy một đứa trẻ đơn độc trong backroom, hãy tiếp cận một cách thận trọng. Khám nghiệm tử thi cho thấy có rất ít sự khác biệt về mặt sinh học giữa người du mục và con người, trừ 4 đặc điểm chính: dạ dày nhỏ bất thường, gan to, khối lượng mô nạc tăng và có lớp màng sáng trong mắt. Điều thú vị là loài Wanderer tỏ ra không muốn ăn trong mọi trường hợp để thích uống nước hạt nhân. Mặc dù Wanderer có khả năng ăn một lượng nhỏ thức ăn, nhưng dường như thức ăn này không thật đủ để duy trì sự sống cho chúng như nước hạt nhân, và chỉ để tiêu hóa một phần. Như có thể thấy từ việc kiểm tra phân của Wanderer, mối liên hệ giữa Wanderer và nước hạt nhân không chỉ nằm ở việc đó là nguồn dinh dưỡng chính của họ, mà còn ở cách họ được sinh ra. Nhìn chung, một người uống càng nhiều nước hạt nhân thì quá trình chuyển đổi thành Wanderer càng nhanh. Những người chỉ uống hạt nhân thường có xu hướng chuyển đổi thành Wanderer sau 1 năm ở trong backroom. Những người có thể tìm thấy thức ăn và nước uống thường xuyên
và bổ sung nước hạnh nhân vào chế độ ăn uống của mình có xu hướng thay đổi sau 5 tới 10 năm. Chỉ những người ít khi chạm vào nước hạnh nhân có những yếu tố khác quyết định tốc độ chuyển đổi thành Wonder Woman của một người. Nhưng việc tiêu thụ nước hạnh nhân là yếu tố quyết định chính. Ví dụ, tần suất khám phá bất rung là một yếu tố rủi ro trong bổ sung khiến quá trình chuyển đổi diễn ra nhanh hơn. Nhưng điều này có thể là do các nhà thám hiểm thường di chuyển nhẹ nhàng và chỉ mang theo nước hạnh nhân để duy trì sự sống. Có lẽ vì đã có con người ở Backroom nên cũng có Wanderer. Tuy không có bằng chứng thành văn, nhưng số lượng trại người bị bỏ hoang và độ tuổi tương đối của những trại này cho thấy sự hiện diện của Wanderer. Tuy nhiên, khám phá chính của họ lại đến từ cái mà ngày nay gọi là MDE. Trên vô số level, nhờ thủ lĩnh và thành viên của MEG đã bỏ trốn khỏi vị trí, khiến nhiều tiền đồn và phòng nghiên cứu mất đi sự lãnh đạo và thông tin. Thật điên rồ, họ cứ thế bỏ đi. Trời ạ, mọi chuyện vẫn ổn trong một lúc. Mọi người vẫn làm việc của mình. Cassie tiếp tục lấy đồ ăn, Brian tiếp tục duy trì liên lạc. Tôi cứ đi lanh quanh tuần tra, biết mà, nhưng thật kỳ lạ. Mọi người đều căng thẳng, cảm giác như chúng tôi đang chờ giáo viên quay lại. Nhưng mấy anh chàng đã chẳng bao giờ quay lại. Hầu hết các tiền đồn hồi phục nhanh chóng. Tuy nhiên, các tiền đồn và phòng thí nghiệm nghiên cứu chuyên biệt hơn của MEG chịu ảnh hưởng nặng nề nhất khi việc mất đi kiến thức chuyên môn của tổ chức, ảnh hưởng nặng nề đến các dự án, nghiên cứu và các vấn đề khác mà MEG quan tâm. Ôi trời, tôi chẳng nghĩ đến nữa. Warren để lại bao nhiêu dự án dang dở, tôi chẳng biết làm gì với chúng nữa. Có chuyện gì đó với nấm mốc, liên quan gì đó đến thủy canh và nước hạt nhân. À, còn vụ Liquid Silent hay gì đó nữa. Đây chỉ là những thứ tôi nhớ thôi. Phải mất rất nhiều thời gian chúng tôi mới tìm được những ghi chú của anh ta, rồi mở két sắt anh ta cất giữ chúng, và rồi lại mất thêm thời gian nữa để giải mã nét chữ của anh ta. Các giám thị ơi hoảng loạn, nghĩ rằng anh ta có một dự án liên quan đến căn bệnh, nhưng may thay anh ta không có dự án nào cả. Được rồi, đúng hơn là chúng ta không tìm thấy hồ sơ nào về việc đó. Liệu có khả năng anh ta có một lọ đựng bệnh dịch đang trôi nổi trong Backroom không? Tôi không muốn nghĩ đến câu chuyện đó nữa. Này, tôi có bằng cử nhân địa chất. Tôi nghiên cứu về đá. Tôi biết tinh thể là nguồn năng lượng của tế bào, nhưng đó là tất cả những gì chúng tôi biết về sinh học. Tôi có thể quản lý phòng thí nghiệm, tiếp tục thực hiện một số dự án, nhưng cho đến khi chúng ta tìm được một nhà sinh vật học khác, đồ đạc của anh ta sẽ chỉ nằm trong kho. Tuy nhiên, không có gì có thể so sánh với MDE ở bệnh viện. Chết tiệt, họ. Đây là tất cả những gì tôi muốn nói. Tôi không quan tâm anh nghĩ mình là ai, hay anh đang trải qua chuyện quái quỷ gì. Anh không được bỏ cuộc giữa ca làm việc. Anh không được để các tình nguyện viên lấy ngoay, và chắc chắn không được để một bệnh nhân nằm bất tỉnh trên sàn bệnh viện. Tên khốn đó bỏ đi giữa ca phẫu thuật. Chúng cứ thế bỏ đi, bỏ lại cho người phường đổ tội nghiệp bị hở. Vì thằng khốn ấy mà cô ấy mất. Nếu tôi gặp lại chúng thì vụ tấn công của Hào sẽ chẳng là gì cả. Nhiều tháng sau, bác sĩ Rohan Daniel được tìm thấy đang lang thang ở level 540. Họ tỏ ra thân thiện nhưng không trả lời bất kỳ câu hỏi nào cho đến khi được đưa một gói diêm. Alo, ai đấy? Cảm ơn bác sĩ đã theo dõi, tôi rất cảm kích. Vậy tại sao anh lại làm vậy? Tại sao anh lại bỏ đi? Ồ, vì tôi muốn thế. Cái gì? Tôi bối rối, câu trả lời của tôi không rõ ràng sao. Tôi không muốn ở lại level 11 nữa, nên tôi đã bỏ cuộc. Chẳng hiểu sao lại có thể gây nhầm lẫn được. Đợi đã, tôi còn nhiều câu hỏi nữa. Trả lời thêm một câu nữa đi, làm ơn. Tôi sẽ đưa anh áo khoác của tôi, điện thoại của tôi, chai nước hạnh nhân này. Được thôi, tôi chỉ có một câu hỏi thôi. Vậy tại sao anh không hoàn thành con phẫu thuật mà anh đã làm trước khi rời đi? À, tôi đã nhận ra một điều. Ở nơi này, lòng vị tha là một cái bẫy. Việc quan tâm đến người khác khiến bạn xa lời, khiến bạn mắc kẹt ở một nơi. Và vì điều gì? Lòng biết ơn, tình đồng chí của tinh thần con người. Nhưng điều đó có giá trị gì nếu tôi chết? Chúng là những cảm xúc trống rỗng, những cảm xúc vốn dĩ ích kỷ,
Nếu Emily thực sự biết ơn những đóng góp của tôi hoặc thực sự quan tâm đến việc chúng tôi gắn bó với nhau, liệu tôi có nhận được gì từ họ? Một thứ gì đó có giá trị tương đương không? Liệu bệnh nhân của tôi có nên đền đáp cho những đóng góp của tôi không? Vậy nên tôi chẳng có lý do gì để quan tâm đến việc cô ấy sống hay chết. Người duy nhất tôi có thể trông cậy là chính mình. Bất kỳ ai khác là gánh nặng và sẽ chỉ giảm giảm cơ hội của tôi ở Backroom. Ngoài ra, rất ít mối quan hệ xã hội tồn tại được sau khi chuyển thành Wanderer. Như đã nói ở trên, xã hội của Wanderer hoàn toàn dựa trên giao dịch và đơn độc. Ít cần tương tác, mặc dù có cơ quan sinh sản, rất ít Wanderer tham gia vào việc sinh sản. Và thậm chí còn ít hơn nữa nếu họ có con, dù là con người hay loài khác. Có lẽ con cái không mang lại lợi ích gì cho họ và do đó bị coi là gánh nặng. Tôi chỉ thật khó, trẻ con không hề ngốc nghếch. Chúng tiếp thu được nhiều hơn chúng ta nghĩ. Chúng luôn quan sát, học hỏi và chúng dựa vào chúng ta để được bảo vệ, dìu dắt và yêu thương. Vậy tôi phải giải thích thế nào khi bố mẹ chúng không muốn nuôi chúng nữa? Truly, this is really a horrific nightmare for all of them. It's heart-crushing. In fact, Chris, behind me here at the Civic Center in Uvalde, there have been so many people who have come here today throughout the day seeking counseling, including, I spoke with a mental health worker moments ago who told me that includes many of the victims' families who came here to try to figure out, with the help from counselors, how to explain to their surviving children what happened here. Sự ra đi hàng loạt này đòi hỏi Emily phải thay đổi triệt để cách lưu trữ thông tin. Bảo mật được đánh đổi bằng khả năng truy cập và tất cả các tài liệu đều cần được ghi chép đầy đủ để những người hoàn toàn nghiệp dư có thể dễ dàng tiếp thu từ nơi người khác bắt đầu. Phụ huynh và người giám hộ được khuyến cáo là nên thiết lập một mạng lưới rộng rãi. Những người giám hộ tiềm năng cho con em mình trong trường hợp các em trở thành Wanderer. Emily đã thiết lập một mạng lưới trại trẻ mồ côi ở level 11 và level 1. Ngoài ra, việc tìm nguồn thức ăn thay thế phù hợp cho nữ hạnh nhân đã trở thành ưu tiên hàng đầu của các giám thị. Các cánh đồng lúa mì ở level 10 giống như là một ứng cử viên tiềm năng. Nhưng do đặc tính của lúa mì, việc thu hoạch đã nhanh chóng bị hủy bỏ. Emily vẫn chưa tìm thấy nguồn thức ăn dễ dàng bổ sung nào cho các cộng đồng lớn ngoài nước hạt nhân. Mặc dù Lucky Oatmeal và Royal Ration đã được nghiên cứu như những nguồn thức ăn thay thế, nhưng chúng không có tác dụng đáng kể nào trong việc làm chậm hoặc ngăn chặn quá trình biến đổi. Nước hạt nhân, thần dược hay thuốc độc. Nước hạt nhân được coi là thức uống thần kỳ vì nhiều lý do, là nguồn dinh dưỡng hoàn chỉnh cũng như tích cực lên tinh thần trong việc ngăn chặn Riches Cycle. Nó trở thành nguồn cung cấp thiết yếu trong Backroom. Tuy nhiên, Emily đã xem xét lại liệu nó có an toàn hay không. Suy cho cùng, sống sót để làm gì nếu bạn không còn là con người nữa. Trước khi hết video, mình xin cảm ơn bạn KT Backroom vì đã hợp tác trong video này. Và thế là hết. Xin chào và hẹn gặp lại. Và giờ tôi đi đây.